Tư thế thứ hai, bồ câu tay đầu gối, hót tay đi tay đầu gối, chân trái, tiến về phía trước, lùi, ngón phải, lên sau, chỉnh hông, chỉnh vai của mình một chút. Thông thường thì chân trái và chân trái nó phải hơi đi ra bên ngoài thì dễ giữ thăng bằng hơn. Những người đã xoay vai rồi thì dễ, nhưng bạn cần chân phải xoay vai, với đến tay trái cầm chân phải, rồi những vòng tay phải, cái cổ chân bên phải. Bây giờ vòng tay trái ra sau, áp tay sau, tay phải từ trên xuống, tay trái từ dưới lên, ngả đầu về phía chân, giữ lại, buông tay, rút chân lên, khép chân về tư thế chân đầu vòng, chân double flexion, tùy chọn. Tôi thích ngồi double flexion hoặc thích ngồi đầu vòng thì làm thôi. Mỗi người thì trả không, những điều tôi không được xuống, đã giãn lên, và xoay người về, quay trở lại đi, namaste.